có một nữ diễn viên khiến rất nhiều fan girl xem xong Pluto xong phải quay lại kiểm tra hồ sơ vì tưởng cô vừa mới xuất hiện. Và họ phát hiện khứa này đã làm nghề hơn 10 năm, từng đóng 2 chị em sinh đôi trước cả Pluto. Học cả diễn xuất lẫn đạo diễn, còn lấy bằng thạc sĩ trong lúc lịch quay vẫn dí sát gáy. Nói cách khác, Nam Tan không tự nhiên rơi từ sao Diêm Vương xuống, cô đã bay quanh quỹ đạo giải trí Thái Lan từ lâu rồi. Chỉ là tới lúc đứng cạnh phim, cả cộng đồng bé Liên mới đồng loạt ngẩng đầu lên và hét: bất ngờ chưa bà già. Hôm nay tôi đã lục lại hành trình của Nam Tan từ thời làm MC, những vai diễn khiến cô được công nhận, của bùng nổ mang tên Pluto cho đến lý do Nam Tan phim làm hội chị em mất ngủ tập thể. Tôi đọc hết để bạn khỏi phải mở 30 tab rồi quên tab nào đang phát nhạc. Kinh nghiệm này tôi có, não tôi mạnh ở khoảng đu OTB và yếu khoảng mình vừa mở gì. Nam Tan là nghệ danh của Tipnari Winaratnodam, sinh ngày 1 tháng 7 năm 1996 tại tỉnh Ranakonsi, Ayutthaya của Thái Lan. Hồ sơ chính thức của GMMTV ghi cô cao 1m69, nhưng chi tiết khiến fan Việt nhớ nhanh nhất lại chính là cái tên Nam Tan, bởi trong tiếng Thái nó gắn với nghĩa là đường. Thế nên cộng đồng mạng Việt Nam đã nâng cấp lên thành mẹ đường. Nghe vừa ngọt ngào vừa có quyền lực, kiểu như người chưa cần nói gì mà cả nhà đã tự giác kiểm tra đường huyết. Mà đừng để chữ đường này đánh lừa nha. Con đường của Nam Tan không hề được trải đường. Cô bước vào ngành giải trí Thái từ năm 2013 với vai trò người dẫn chương trình của chương trình Strawberry Rookie. Đây không phải là kiểu debut một phát được trao ngang giải nữ chính. Camera quay chậm, tóc bay đúng hướng và nhạc nền báo hiệu một thiên tài xuất hiện. Cô bắt đầu bằng việc học cách đứng trước ống kính, nói chuyện tự nhiên, bắt nhịp với người khác và giữ năng lượng cho một chương trình. Nhìn thì nhẹ nhàng nhưng ai từng phải tươi tỉnh trong lúc đầu óc chỉ muốn về nhà nằm im sẽ hiểu đây là một cardio xã hội cấp độ cao. Sau đó Nam Tan đi qua nhiều vai phụ và vai khách mời trong You Green, Slam Dance và My Dear Closer cùng một số series thanh xuân khác. Đây là giai đoạn dễ bị khán giả lướt qua nhất vì tên cô chưa nằm ở vị trí sáng nhất trên poster. Nhưng nó dạy diễn viên cách đứng đúng dấu, phản ứng khi máy quay chưa chỉ thẳng vào mình và giữ nhân vật sống ngay cả lúc không có thoại. Visual giúp người ta nhớ mặt nhưng kỹ năng mới giúp người ta nhớ tên. Nam Tan cũng không ngồi chờ vũ trụ giao vai. Cô học tại khoa mỹ thuật của Đại học Sirinakharinwirot chuyên ngành diễn xuất và đạo diễn. Năm 2028 cô hoàn thành bằng cử nhân, sau đó cô tiếp tục học và nhận bằng thạc sĩ về nghệ thuật biểu diễn vào năm 2024. Vâng, trong lúc nhiều người đang mở một khóa học online, xem được 2 bài rồi bốc hơi mất tiêu, Nam Tan vừa quay phim vừa học tiếp. Tôi không phán xét ai cả, tôi chỉ đang nhìn thẳng vào chiếc chứng chỉ đang dang dở của mình và thấy nó cũng đang nhìn lại. Cột mốc khiến nhiều khán giả bắt đầu nhớ mặt Nam Tan rõ hơn là Friendzone năm 2018. Cô bước vào vai Boom, một nhân vật nằm trong mạng lưới tình bạn, tình yêu và những quyết định cảm xúc rối như nhóm chat công ty trước giờ chốt deadline. Boom không phải là một cô gái chỉ cần xuất hiện để được yêu. Cô có góc tối, có nhu cầu, có giới hạn và có những xử lý cuộc đời khiến người xem vừa muốn ôm vừa lắc vai hỏi: chị đang làm cái gì vậy chị? Nam Tan tiếp tục trở lại với Boom trong Friendzone 2, nhưng cuộc kiểm tra năng lực thật sự đến vào năm 2020. Với Who Are You, bản chuyển thể Thái từ series học đường Hàn Quốc Who Are You School năm 2015, Nam Tan đảm nhận 2 chị em sinh đôi Min và Mai cùng một khuôn mặt, 2 cuộc đời, 2 cách đứng, cách nhìn và cách mang tổn thương hoàn toàn khác nhau. Đóng song sinh rất dễ rơi vào cái bẫy một người thì hiền cúi đầu, một người mạnh thì khoanh tay, xong. Nam Tan phải làm nhiều hơn thế. Min và Mai cần khác nhau đến mức khán giả nhận ra ai là người hiện diện trước, ngay cả khi kịch bản nói tên, nhưng vẫn phải giống nhau để đủ câu chuyện trao đổi danh tính có sức thuyết phục. Một người mang sự tự tin của kẻ được bảo vệ, người kia mang phản xạ dè chừng của một người đã chịu bắt nạt, cơ thể nhớ những gì miệng không nói. Nam Tan dùng chính khoảng lặng đó để phân vai. Cô từng chia sẻ Who You Are là một công việc khó nhất với mình ở thời điểm đấy. Chủ đề bắt nạt khiến cô phải đi vào trạng thái cảm xúc nặng, có lúc khó thoát vai khỏi nhân vật sau khi quay. Màn thể hiện này đem về cho Nam Tan đề cử nữ diễn viên chính xuất sắc nhất tại Asian Television Award. Chưa cần cúp để kết luận gì đâu, chỉ riêng chuyện một nữ diễn viên được gọi tên nhờ 2 vai cùng lúc đã đủ chứng minh cô sống không chỉ bằng visual. Visual chỉ là cửa vào, diễn xuất mới là thứ giữ cửa khán giả. Pluto là dự án girl love đầu tiên của Nam Tan và phim Rachanun trong vai cặp đôi trung tâm. Nam Tan một lần nữa đóng vai 2 chị em sinh đôi Ayun và Apum. Phim vào vai May, một luật sư khiếm thị bị kéo vào bí mật giữa 2 chị em. Chỉ riêng phần thiết lập đã đủ cẩu huyết, danh tính bị che giấu, tình cảm bị đặt nhầm người. Một lời nhờ vả tưởng đơn giản nhưng lại càng làm càng tới công chuyện. Giờ sao không?
Ai biết sao đâu. Aeon bước vào cuộc đời May với một nhiệm vụ, rồi phát hiện ra trái tim mình không đọc điều khoản trước khi sử dụng. Uayu cho Nam Tan một kinh nghiệm tách hai nhân vật có cùng gương mặt, nhưng Pluto đòi hỏi một kiểu khác. Aeon và Album không chỉ khác tính, họ còn tồn tại trong cách những người xung quanh yêu, hiểu lầm và nhớ về họ. Nam Tan khiến khán giả tin vào từng người, đồng thời giữ lại những điểm giống nhau của hai chị em để có bi kịch có lý. Một ánh mắt mềm hơn, một nụ cười có chút phòng thủ, một cái chạm tay dừng lâu hơn nửa nhịp. Họ chị em không xem phim nữa, họ chị em zoom cảnh quay chậm để soi ánh mắt như đang phân tích camera an ninh của ngân hàng quốc gia. Còn phim đem tới một đối trọng rất hợp, May không nhìn thấy bằng mắt, cho nên sự gần gũi phải đi qua giọng nói, hơi thở, khoảng cách và cách hai người chạm vào thế giới của nhau. Đây là mảnh đất màu mỡ cho chemistry cháy màn hình, vì diễn viên không thể dựa vào mấy màn nhìn nhau 8 giây rồi nhạc nổi lên cứu họ. Họ phải nhìn nhau thật, nghe thật và phản ứng thật và tin vào không gian giữa hai người. Nam Tan từng nói phim là người rất biết lắng nghe, còn hai người dù khác nhau lại bổ sung cho nhau tốt. Chi tiết này quan trọng hơn mọi thuyết âm mưu về Hin. Một cặp diễn ăn ý không chỉ nhờ đẹp đôi, họ cần tạo cảm giác an toàn để thử, sai, điều chỉnh và đưa cảm xúc qua lại. Khi một người phát tín hiệu mà người kia bắt đúng tần số, khán giả sẽ cảm thấy nhìn là biết có cái gì đó rồi, dù trước mắt vẫn là diễn xuất được chuẩn bị rất kỹ. Tới đây, fangirl thường chia làm hai trường phái. Một trường phái nói tôi chỉ quan tâm nhân vật. Trường phái thứ hai đã lập thư mục riêng để lưu trữ những lần Nam Tan và Phim nhìn nhau ngoài đời. Tôi thuộc trường phái thứ ba, miệng nói tỉnh táo nhưng thuật toán YouTube biết gì hết. Dù bạn ở phe nào, ranh giới vẫn cần rõ. Nam Tan và Phim là hai nghệ sĩ có đời sống riêng. Khán giả có thể đu OTB, ăn cẩu lương, cười vì fan service và yêu sự thân thiết của họ. Nhưng đừng biến trí tưởng tượng thành giấy chứng nhận mối quan hệ. Đẩy thuyền vui nhất là khi người trên thuyền vẫn được thở. Thành công của Pluto đưa Nam Tan tới lớp khán giả quốc tế rộng hơn. Nhạc phim cũng giúp hình ảnh của cô mở rộng khỏi diễn xuất. Nam Tan và Phim cùng thể hiện ở Princess Tale và ca khúc Pluto. Còn Nam Tan có các bài hát solo như Your Story, Somewhere Only We Know. Cô cũng tiếp tục học hát và nhảy để mở rộng kỹ năng. Có nghĩa là sau khi fan khóc bằng diễn xuất của cô còn muốn hát để fan khóc đúng tông. Dịch vụ trọn gói không cần hoàn tiền. Sức hút của Nam Tan và Phil sau Pluto không nằm yên trên màn hình. Cặp đôi có các hoạt động gặp gỡ người hâm mộ tại nhiều thị trường châu Á, trong đó có Việt Nam. Thuyền này không chỉ cập bến, nó còn có lịch trình quốc tế, hành lý ký gửi và chắc đã tích đủ dặm bay trước cả tôi. Fan meeting không chỉ là chỗ để xem hai người đứng gần nhau, đó là lúc khán giả cùng sống lại những cảm xúc mà bộ phim đã tạo ra, lần này ở trong cùng một căn phòng. Sau Pluto, Nam Tan không bị giữ mãi trong chiếc váy của Aeon. Năm 2026, cô trở lại trong Girl Ru với vai Rim, một nữ doanh nhân điều hành công ty quảng cáo. Phim vào vai Bambi, người yêu cũ bất ngờ quay lại trong tư cách khách hàng. Chỉ cần nghe đến người yêu cũ trở thành khách hàng là tôi thấy trong phòng nhân sự cần chuẩn bị biên bản. Series này còn quy tụ Milk Love, view và meme, biến chuyện tình cảm thành mạng lưới mà ai mở sơ đồ quan hệ chắc cũng phải dùng màn hình ngang. Rim đem tới một năng lượng rất khác, trưởng thành, chủ động và bị mắc kẹt giữa vùng giao nhau giữa công việc và cảm xúc. Nếu Pluto là tình yêu đi qua bí mật và nhận diện, Guru đặt câu hỏi về ranh giới giữa chuyên nghiệp với riêng tư, giữa người cũ với người chưa cũ hẳn. Giữa em đến bàn chiến dịch quảng cáo và sao em nhìn chị như muốn quảng cáo lại kỷ niệm xưa. Nói chung, luật là để giữ trật tự, còn phim Girl Love là để nhân vật đọc luật xong rồi gấp lại. Số nọ con. Mà sau vẻ ngoài tự tin, Nam Tan từng nói cô có phần hướng nội và đôi khi nghi ngờ bản thân. Cái vỏ mạnh mẽ có thể là một lớp bảo vệ. Tôi thích chi tiết này vì nó làm hình ảnh mẹ đường bớt giống nhân vật được quản lý hoàn hảo. Nope. Người đứng trước hàng nghìn fan vẫn có những ngày tự hỏi mình đã đủ tốt chưa. Người lên bìa thời trang vẫn cần nghĩ về với gia đình, bạn bè và chú chó của mình để sạc lại pin. Hóa ra nghệ sĩ cũng là người. Một phát hiện chấn động đối với vài tài khoản chuyên soi từng cái nhíu mày. Thứ khiến hành trình này đáng chú ý không phải là chuyện Nam Tan luôn được trao vai tốt nhất. Ngược lại, cô mất nhiều năm đi qua vai nhỏ, vai phụ và những dự án có độ chú ý khác nhau trước khi gặp đúng tác phẩm mở rộng tên tuổi toàn cầu. Đây là kiểu thành công fandom thường quên vì chúng ta thích câu chuyện một đêm thành sao, nghe nhanh, dễ kể, nhưng đời thật là chuyện 10 năm làm nghề rồi một ngày khán giả mới phát hiện bạn đã dở từ lâu. Nhiều người biết phim qua Pluto, biết thêm qua Nam Tan phim, rồi tưởng cô gái này sinh ra đã có sẵn hào quang nữ chính Girl Love. Ôi dài ôi, không có đâu. Không đâu mấy cưng ơi. Phim tên đầy đủ là Rachel Mahawan, sinh ngày 14 tháng 7 năm 2000. Ôi trời ơi, cô ấy mới lớn hơn tôi có 2 tuổi thôi hả? Bước vào giới giải trí năm 2019 sau khi chiến thắng cuộc thi Go On Girl and Guy của Star Search. Lúc đó cô chỉ mới 19 tuổi, tuổi mà Uni còn phân vân tối nay ăn mì hay ăn cơm. Người ta đã bước vào một ngành chỉ cần đứng lệch ánh sáng nửa bước là bị khán giả chụp màn hình hỏi sao hôm nay mặt lạ vậy.
Phim vốn không thích đứng trước máy quay, từ nhỏ cô đã mê nhiều loại hình nghệ thuật, từ học múa khôn, tự tập guitar, thích vẽ chân dung và luyện drawing để thi đại học. Có lần, cô giáo bắt cô ngồi vẽ một củ tỏi đầy chi tiết. Ai từng vẽ tỏi sẽ hiểu đây không phải là một rau củ, đây là bài kiểm tra lòng, kiên nhẫn ngụy trang bằng gia vị. Phim từng gọi mình là đứa trẻ học khoa học và toán, nhưng có trái tim nghệ thuật, đầu óc thích cấu trúc, còn trái tim cứ đòi kể chuyện. Ngày đầu được học workshop diễn xuất sau cuộc thi, Phim kể rằng cô nổi da gà vì quá thích. Kiểu cảm giác, ủa sao giờ này mình mới biết thứ này trên đời ta? Nếu gặp diễn xuất sớm hơn, có khi cô đã chọn học chuyên ngành đó. Phim không vào nghề với suy nghĩ mình đã biết diễn. Cô vào nghề như người vừa tìm thấy một môn học mà muốn học cả đời. Một bên bước vào trong trường quay để chứng minh mình giỏi, một bên bước vào xem hôm nay còn học được gì. Vai truyền hình đầu tiên của phim là khách mời trong Dark Blue Skit, sau đó có xuất hiện trong vai Angel Beside Me rồi được nhiều khán giả nhớ mặt hơn nhờ Earn trong Together năm 2020. Earn không phải trung tâm vũ trụ, nhưng cô bạn học câu lạc bộ âm nhạc đủ duyên và tự nhiên để người xem nhớ. Phim còn trở lại trong Still Together và bản điện ảnh. Đây là giai đoạn một diễn viên phải học cách làm sao vai nhỏ có hình dạng, thay vì đứng ở góc khung hình như món đồ nội thất biết thở. Đến The Comment năm 2021, khán giả bắt đầu thấy phim ở một vai khác. Cô vào vai Toon, một nữ sinh có cái chết kéo theo cuộc điều tra về sự tàn nhẫn của các bình luận trên mạng. Đây là vai chính đầu tiên của phim và cũng là cú rẽ khỏi hình ảnh tươi sáng trước đó. Câu chuyện không chỉ cho cô nhiều khoảng trống để dễ thương, nó bắt cô phải mang cảm giác tổn thương, cô độc và áp lực xã hội lên màn hình. Và phim làm được. Không phải kiểu gào khóc từ đầu đến cuối để thông báo rằng nhân vật đang đau. Cô dùng những khoảng lạnh, ánh mắt và cảm giác như nhân vật đang nuốt hết mọi thứ vào trong. Năm 2022, The Trigant of Ross đưa phim lên tuyến nữ chính rõ ràng hơn với vai View, nhưng cú chuyển khiến nhiều người bất ngờ thật sự đến vào năm 2023 khi Dustin Laura cho thấy cô có thể hài đến mức mất kiểm soát. Nhân vật Neon làm ở tiệm giặt, ôm nhầm vali tiền rồi lao vào chuỗi tai nạn cùng Nai. Do Nanon thụ vai, Neon bốc đồng, mê tiền bừa đủ và mê trai có chiến lược nhưng chiến lược thường hỏng. Kiểu người nói, để tôi xử lý cho và 5 phút sau cả thành phố mất điện. Phim chơi hài bảnh mắt, miệng tư thế và nhịp thoại rất nhanh, nhưng vẫn giữ được cảm giác tự nhiên thay vì cố gắng gây cười. Cùng năm, My Research đưa phim trở lại với Nanon trong vai Lynn, cô gái gắn với ký ức thanh xuân mà nhân vật nam không thể quên. Nếu Dirty Laura là hai nhân vật cùng chạy trốn khỏi rắc rối, thì My Research là câu chuyện về người mình từng thích nhưng không thể giữ mãi. Phim không biến Lynn thành nàng thơ hoàn hảo đến mức vô vụng. Cô cho nhân vật cảm giác thông minh, gần gũi và giống một người thật mà ai đó có thể nhớ suốt nhiều năm. Cái đau của thanh xuân thường không phải vì chuyện tình quá bi kịch, nó đau vì mọi thứ từng rất bình thường cho đến một ngày không còn quay lại được nữa. Rồi Homeschool xuất hiện, phim vào vai Mikey, một nữ sinh thông minh, cứng đầu và quyết tâm điều tra sự mất tích của anh trai trong một ngôi trường nội trú bí ẩn. Đây là vai giúp hình ảnh của phim trở nên sắc hơn. Mikey không còn chờ người khác đến cứu, cô quan sát, nghi ngờ, phản kháng và liên tục đào vào những bí mật mà hệ thống muốn chôn. Trong một dàn diễn viên đông, phim vẫn tạo được lực cho nhân vật nhờ cách giữ ánh nhìn rất chắc. Mikey bước vào phòng và có cảm giác như cô ấy nhìn thấy 3 điểm bất thường, ghi nhớ 2 lối thoát và âm thầm đánh giá ai trong phòng tối đang nói dối. Judy bước vào phòng thì chủ yếu tìm ổ cắm sạc điện thoại, rồi mỗi người một đắc lượng. Điều thú vị là trong lúc sự nghiệp ngày càng bận, phim vẫn hoàn thành việc học. Cô tốt nghiệp Đại học Công nghệ Thornbury của vua Monmouth, một khối kiến trúc và thiết kế, chuyên ngành truyền thông, y khoa và khoa học. Đây là lĩnh vực kết hợp thiết kế, hình ảnh và kiến thức khoa học để biến nội dung phức tạp thành thứ người khác có thể hiểu được. Nghĩ kỹ thì nó khá hợp với phim. Cô được đào tạo để kể chuyện bằng hình ảnh, rồi đi làm diễn viên, biến cảm xúc khó nói thành thứ khán giả có thể nhìn thấy. Rồi khúc này mới quan trọng nè, Pluto đến. Nếu phải chọn một vai chia sự nghiệp phim thành trước và sau, đó gần như chắc chắn là Metawi hay May trong Pluto. May là một người phụ nữ khiếm thị, mang trong mình bí mật tình cảm phức tạp và bước vào mối quan hệ với Iun do nam Tan thụ vai. Cốt truyện vốn đã nhiều lớp, hai chị em sinh đôi, lời hứa, tai nạn, sự nhầm lẫn và tội lỗi và tình yêu nảy sinh trong hoàn cảnh mà khó mà nói thật. Người bình thường đọc tóm tắt xong có thể là vẽ sơ đồ, nhưng phim không để May trở thành một ý tưởng bi kịch. Cô làm May trở thành một người có lòng tự trọng, sự dịu dàng, cơn giận và khả năng yêu rất rõ ràng. Để chuẩn bị cho vai này, phim đã workshop với một giáo viên khiếm thị. Cô học cách di chuyển, định hướng, phản ứng với âm thanh và tương tác mà không biến nhân vật thành một màn bắt chước bề ngoài. Quan trọng hơn, trải nghiệm đó khiến phim thay đổi cách nhìn về người khuyết tật. Cô hiểu rằng họ không muốn bị nhìn như một biểu tượng đáng thương, mà trước hết là những con người bình thường có đời sống, mong muốn và lựa chọn riêng. Đây chính là thứ mà vai May có trọng lượng. Phim không hề diễn một cô gái mù, cô diễn May, và việc May không nhìn thấy là một phần trong toàn bộ con
người ấy. Cách phim kiểm soát ánh mắt trong Pluto đáng nói lắm nha. Một diễn viên vốn quen dùng mắt để phản ứng, giờ phải hạn chế chính công cụ mạnh nhất của mình. Cô phải để cảm xúc đi qua nhịp thở, cơ mặt, gấp đầu, bàn tay và khoảng ngừng. Có những cảnh May gần như đứng yên, nhưng khán giả vẫn thấy cô đang nghi ngờ, tổn thương hoặc cố giữ bình tĩnh. Đây là diễn xuất kiểu càng ít càng khó, như đang nấu món chỉ có vài nguyên liệu, lệch một chút là người ta biết ngay, không có 10 kg nhạc nền và 40 cú zoom để cứu đâu. Và đương nhiên, Pluto cũng là lúc thuyền nam tan phim rời bến, bật đèn pha, chạy thẳng vào fandom, rồi không thèm hỏi ai có đang mặc áo phao chưa. Chemistry của nam tan và phim không chỉ nằm ở những cảnh tình cảm, nó nằm ở sự đối lập. Nam tan thường mang năng lượng chủ động, sắc và có chút trêu chọc, còn phim vừa mềm vừa lanh, phản ứng nhanh nhưng đôi lúc để lộ vẻ ngại rất buồn cười. Hai người tạo nên cảm giác một bên ném bóng, một bên bắt được rồi ném ngược lại đúng chỗ. Fandom nhìn thế thôi là đủ. Họ chị em bắt đầu dướm ánh mắt, tua chậm cái chạm tay, lập thuyết âm mưu từ cái khoảng cách hai chiếc ghế. Còn Uni xin nhắc nhẹ, phân tích chemistry thì được, ký giấy đăng ký kết hôn thay người ta thì khoan nha. Các em ơi, có đôi nào các em ship mà nó thành công đâu. Vui vẻ thôi, tình chị em thôi. Nam tan phim là một phần quan trọng trong cú bùng nổ của phim, nhưng không phải toàn bộ con người cô. May vẫn là vai diễn đứng được bằng năng lực cá nhân, còn cách phim làm việc với Nam tan cho thấy cô biết lắng nghe bạn diễn. Một cặp đôi màn ảnh tốt không phải hai người thay nhau tranh giành spotlight, họ làm cho phản ứng của người kia trở nên đáng xem hơn. Sau Pluto, hai người còn cùng hát nhạc phim, trong khi phim có bài solo linger, tức là vừa diễn làm fan khóc, vừa hát để fan khóc lại lần nữa, dịch vụ trọn gói không cho khách hàng hồi phục. Thành quả lớn nhất đến vào năm 2025 khi phim nhận vai Outstanding Asia Star của Seoul Entertainment Drama Award nhờ Pluto. Đọc xong nguyên một dãy đó có thể là tắt tiếng. Cô còn nhận giải Rising Star Female of the Year tại Maya TV Award 2025. Nhưng phim từng thừa nhận hành trình diễn viên của mình có lúc đầy lửa, có lúc cạn pin. Giải thưởng giúp cô tìm lại động lực, song chiếc cúp không thể làm thay công việc của ngày mai. Nhận giải xong vẫn phải học thoại, vẫn phải quay lại nếu cảnh chưa đạt. Hào quang rất đẹp nhưng nó không có chức năng chấm công hộ. Bên ngoài vai diễn, phim không phải kiểu người lúc nào cũng có vẻ vô tư như vẻ ngoài. Cô từng nói mình suy nghĩ nhiều, từng để tiếng nói của người khác chạy ồn trong đầu và nhận mọi lời phê bình và âm thầm về cất hết. Kiểu miệng nói không sao đâu, nhưng trong lòng mở hẳn kho lưu trữ đám mây, phân mục theo từng ngày tháng rồi thỉnh thoảng bay sáng đo ra xem lại. Quen không? Judy thấy hơi quen nên xin phép nhìn sang chỗ khác. Khi trưởng thành hơn, phim còn học cách chọn điều gì đáng giữ và điều gì không nên vang vào lòng. Cô nói để bảo vệ sức khỏe tinh thần và yêu bản thân nhiều hơn, dù vẫn đang tập. Chính đoạn này làm hình ảnh phim trở nên thú vị hơn. Cô gái có năng lượng tích cực một chiều. Sự tươi sáng của cô không đến từ việc chưa từng bị ảnh hưởng, nó đến từ việc đã bị ảnh hưởng, đã nghĩ quá nhiều rồi cố tìm cách sống nhẹ hơn. Đó là lại lạc quan có công sức, không phải bật filter là xong. Phim cũng nổi tiếng về thái độ biết ơn fan. Sau Pluto, cô từng viết thư tay cảm ơn và nói rằng sự hiện diện của người hâm mộ mang đến cho mình những trải nghiệm, sự ấm áp chưa từng có. Trong cuộc trò chuyện cùng Nam Tan, phim thừa nhận cô không hiểu điều gì khiến fan có thể chờ lâu chỉ để gặp mình, và ngoài lời cảm ơn thì không phải biết nói làm sao cho đủ. Fandom nghe xong thường có hai phản ứng, một là khóc, hai là mua thêm vé để khóc ở khoảng cách gần hơn. Năm 2016, Guru đặt phim trước thử thách quay mới, quay lại cùng Nam Tan, nhưng không bê Nguyên Mai và Aeun xem phim khác. Câu trả lời là Bambi, người yêu cũ của Prim, biến mất rồi quay lại giữa một dự án thời trang, cái cả nhóm nhân vật và mối quan hệ chuyên nghiệp vừa cực kỳ không chuyên nghiệp về cảm xúc. Nếu may của Pluto giữ nhiều điều trong lòng. Bambi sắc hơn, chủ động hơn và bước vào phòng với năng lượng biết rõ người cũ chưa chắc đã quen mình. Guru cho phim thử màu diễn quyến rũ và hỗn loạn hơn. Cô không chỉ khiến khán giả thương mà còn khiến khán giả tức và tự hỏi tại sao nhân vật này luôn chọn quyết định có khả năng làm 7 người mất ngủ. Một diễn viên bước ra khỏi vai thành công nhất mà vẫn tạo được cho nhân vật có nhịp điên thì mới thật sự đi xa. Nếu không, thành công cũ sẽ biến thành căn hộ đẹp nhưng không khóa cửa từ bên ngoài. Ở mãi trong đó vẫn sang nhưng không đi đâu được. Tính đến ngày 4 tháng 8 năm 2026, phim còn chuẩn bị xuất hiện trong Moon Shadow với vai Jay. Tình đầu quay lại là mối quan hệ của hai nữ chính trở nên rối hơn. Phim dự kiến lên sóng ngày 12 tháng 8. Vâng, phim lại đóng người yêu cũ. Judy bắt đầu nghi ngờ GMM TV có một ngăn hồ sơ ghi rõ Vân tình đầu quay về phá bình yên, gọi phim ra đây. Ngoài ra, dự án Her của Nam Tan và phim đã được công bố trong độ hình GMM TV năm 2026. Đây là hướng thriller và trả thù tối hơn, cho thấy cặp đôi này không chỉ hoạt động sống bằng cẩu lương, họ chuẩn bị phát cầu huyết và có hệ thống. Nhìn lại toàn bộ hành trình, điểm mạnh nhất của phim không phải cô hợp kiểu vai nào, mà là cô chưa chịu để người ta chốt mình vào một kiểu. Cô từng là ơn dễ thương, Tuân đau đớn, nơ hỗn loạn, Linh dịu dàng, mấy cái sắc bén, May kiềm chế và Bambi mày mùi rắc rối.
có vai cần phản ứng nhanh, có vai cần đứng yên, có vai khiến người xem cười, có vai chỉ cần phim hơi nghiêng đầu là fandom tự chuẩn bị viết luận văn 3.000 chữ. Vậy, vì sao Namtan được yêu nhiều đến thế? Visual là một phần, khuôn mặt cô có thể chuyển từ dịu dàng sang sắc lạnh rất nhanh, hợp cả romance lẫn drama, nhưng visual chỉ là thứ làm người ta dừng lại, khả năng xây dựng nhân vật mới là thứ khiến người ta ở lại. Who chứng minh cô tách được hai số phận trên cùng một gương mặt, Pluto chứng minh cô có thể làm điều đó một lần nữa trong chuyện tình cảm phức tạp hơn. Friendzone, Lawless Girl Rule lại là cho thấy cô không chỉ là có một trình độ diễn xuất duy nhất. Phần thứ hai là sự nghiêm túc với nghề, học diễn xuất và đạo diễn, hoàn thành cả cử nhân lẫn thạc sĩ, liên tục bổ sung kỹ năng biểu diễn. Đây không phải là hồ sơ chỉ dựa vào may mắn. Namtan hiểu cơ hội trong ngành không phải là quyền đương nhiên, cô được trao vai, cô phải trả lại bằng công sức. Nói theo ngôn ngữ công sở, chị không chỉ nhận task, chị đọc brief, nghiên cứu khách hàng, làm thêm 3 phương án rồi khiến cả phòng họp khóc. Phần thứ ba là cảm giác nhân vật chân thật. Namtan có thể tự tin, không cố tỏ ra bất khả xâm phạm. Cô thừa nhận mình là người hướng nội, có lúc thiếu tự tin, cần phản hồi và muốn được khán giả yêu vì con người thật. Trong thời đại ai cũng được dựng lên như một phiên bản hoàn hảo trên mạng, chút mong manh ấy khiến người xem dễ kết nối hơn. Không phải vì fan muốn cứu cô, mà là vì họ nhận ra người truyền cảm hứng cho mình cũng đang học cách sống với chính mình. Và cuối cùng, Namtan phim là chất xúc tác cực mạnh. Phim không tạo ra tài năng của Namtan, nhưng sự kết hợp ấy mở ra cánh cửa mới để khán giả nhìn thấy nó. Một bản diễn phù hợp có thể làm những phẩm chất vốn tồn tại trở nên tươi sáng hơn, khả năng lắng nghe, nhịp phản ứng, sự dịu dàng, chất hài và sức hút trưởng thành. Hai người không cần biến thành câu chuyện tình ngoài đời để mối quan hệ nghề nghiệp của họ có giá trị. Chỉ riêng việc họ cùng nhau tạo ra một thế giới khiến nhiều khán giả tin rằng Aeun và May đã là thành tựu đủ lớn rồi. Cho nên Namtan không phải hiện tượng xuất hiện sau một đêm, cô là kết quả của một thập kỷ tích lũy. Từ cô gái cầm micro trong chương trình Tuổi Teen tới nữ diễn viên có thể gánh hai vai song sinh, hát nhạc phim, đứng trên sân khấu quốc tế và dẫn một làn sóng fandom mới. Pluto không tạo ra Namtan, Pluto chỉ bật đèn đúng lúc để nhiều người nhìn thấy cô rõ hơn. Và nếu bạn từng nghĩ rằng mình đến muộn chỉ vì chưa ai nhận ra mình, hãy nhớ rằng mẹ đường Namtan đã làm nghề từ năm 2013, trước khi cả hội bé Liên đồng loạt mất ngủ vì cô. Có những người không nở sớm, họ tích đủ nắng rồi mới bung. Còn nhiệm vụ của chúng ta là đừng tự ăn hết số đường trong một đêm vì Zoom in tới 3 giờ sáng. Bữa ăn nhẹ cho não hôm nay tới đây thôi. Nhấn đăng ký kênh để lần sau tôi tiếp tục đào hồ sơ fandom thay bạn, trước khi thuật toán bắt tôi chèo thêm một con thuyền nữa. Vậy, phim Rachel thật sự là ai? Thôi không giấu mọi người nữa, cô ấy thật sự là vợ của Juni. Đùa chút thôi, cô là diễn viên sinh năm 2000 nhưng không phải ngôi sao trẻ nổi sau một đêm. Cô là người từng đi casting để học những vai nhỏ để tích lũy, vừa làm việc vừa hoàn thành ngành học khó. Từng mất lửa, từng bị lời phê bình đè lên đầu, rồi dùng một thứ vai diễn thử thách nhất để tìm lại niềm tin. Cô là người yêu nghệ thuật đến mức một ngày rời trường quay vẫn có thể mở một studio nhỏ dạy trẻ em vẽ và nghe vậy thôi. Chứ Juni, tên học sinh của cô sẽ rất áp lực vì cô giáo từng vượt qua bài vẽ của tỏi rồi, không dễ qua môn đâu. Tin cô là phim, mà phim theo cách cổ điển không hiện hình ngay khi ánh sáng chạm vào, nó phải đi qua thời gian, qua quá trình tráng rửa, rồi hình ảnh mới dần lộ ra. Sự nghiệp của phim Rachel cũng vậy, vai đầu chưa rõ nét, vai sau thêm sáng, có đoạn bị tối, có lúc tưởng cuộn phim đã đứng lại, càng đi tiếp, bức ảnh càng hiện rõ. Đây không phải chỉ là một gương mặt của làn sóng girl love Thái Lan, mà còn là một diễn viên đang học cách biến mọi trải nghiệm, kể cả hoài nghi và tổn thương, thành chất liệu cho nhân vật tiếp theo. Còn nhân vật tiếp theo sẽ đưa phim đến đâu, chưa ai biết. Có thể là giải thưởng mới, có thể là một vai khiến fandom cãi nhau 3 tuần, cũng có thể là nhiều năm nữa chúng ta bước vào một lớp nghệ thuật nhỏ và thấy cô đang bắt lũ trẻ ngồi vẽ của tỏi. Nhưng miễn là phim vẫn còn yêu việc mình làm. Cuộn phim này chưa đến đoạn credit đâu, nên họ chị em cứ giữ vé, giữ tim và giữ luôn khả năng suy nghĩ tỉnh táo. Riêng cái cuối Juni biết là hơi khó. Và đến đây tôi cũng phải nhắc một điều quan trọng nữa, đó chính là hãy đăng ký tôi.